126, 126, 126. Just eliminate cái home sound. Một bên là buộc giáp, một bên là for cho nghĩa, because hai cái microphone is different kind. Còn 4 cái bua 48V là condenser mic for cả đoàn. 126, 126, check testing 126. So now just only two problem. Nếu mà clear được cái frequency 100, 160, 250 and 400. Nếu mà nó không có line nữa là coi như là nó clear khỏi cái tiếng hú. 126, 126, check testing, check testing, check. Nào, rất là gần với cái mic này. Ok. Check testing, check testing. 126, 126, 126, check. Chúa chăn nuôi tôi còn mà thiếu gì? Chúa bảo vệ tôi, lẽ nào tôi còn sợ chi, còn sợ ai?